Anh biết quá. Sao chơi được? Không tài nào chơi được. Anh nhẹ tay thôi. Nhẹ cỡ nào nhẹ chứ bi. Bi nó lan dày ra mà đi được. Thấy không? Anh đi được tới đây rồi.
Lửa. Ủa? Lọc rồi hả? Bây giờ chơi miếng quá, lỗ nhiều quá. Lá. Lá hả? Chơi không chơi được, ít lỗ thôi. Không phải vậy mới được chứ. Hồi nãy vài giây là xong đấy. Mày không tài nào chơi được luôn, anh chơi được chưa? Nữa chưa? Anh không chơi được. Nó sẽ chui vô mày ngay, làm sao mà được? Chơi đi. Anh biến quá. Sao chơi được? Không tài nào chơi được. Anh nhẹ tay thôi. Nhẹ cỡ nào nhẹ chứ Bi nó làm vậy xem mà đi được. Thấy không? Anh đi được tới đây rồi. Ủa sao vô được rồi hay vậy? Giang hả? Em biết cách chơi rồi, em biết cách ra khỏi bẫy rồi. Nhưng mà không phải là Đó, vô cái lỗ đó phải chơi lại từ đầu. không có chơi rồi đó. Chơi dai thì sao mà được. Giang bị lỗ lại. Ê, em đưa xa quá rồi. Em chân Giang mà.